là một lương y có tâm và có tầm. Hôm nay khi thấy bệnh nhân máu me đầy người, cô bác sĩ xinh đẹp lại đứng chôn chân tại chỗ mà thở dốc. Nỗi ám ảnh từ quá khứ chợt ùa về trong đầu cô. Cách đó không xa là một người đàn ông kỳ lạ. Anh khoác trên mình bộ đồ cổ trang mang theo âm hưởng của nhiều năm về trước. Chiếc cabin chở bệnh nhân đang hấp hối vì một thanh sắt nhọn xuyên qua người đang lao nhanh về phía cô bác sĩ. Thế nhưng lúc này tâm trí cô đang treo ngược cành cây nên chẳng mảy may để ý. Thấy vậy, anh chàng mang theo dao diện kỳ lạ vội vã lao tới lấy thân mình che chắn cho cô để làm anh hùng cứu mỹ nhân. Ai mà có dè lúc thanh sắt đâm vào người anh thì cả hai đã cùng nhau xuyên không về 500 năm trước. Trong không khí nhộn nhịp của vũ trường, cô gái mang thân hình nóng bỏng mải miết lắc lư theo điệu nhạc. Nhờ có khuôn mặt đẹp nghiêng thùng đổ thúng cùng thân hình uốn lượn, cô đã thu hút biết bao ánh nhìn của cánh mày râu. Một gã dê sùng còn chủ động chạy tới sờ lên vòng eo con kiến của cô. Khi làm ra chuyện đó, hắn đâu có biết rằng bản thân đã động phải cớm. Jeon Kyung vừa nghe điện thoại vừa quay người lại dùng một tay bóp nát chú họa mi nhỏ khiến hắn ta phải khóc cha khóc mẹ. Sau khi nghe người ở đầu dây bên kia kể lể, Jeon Kyung liền cho người chuẩn bị dao mổ để đích thân cô xử lý. Nhìn thì tưởng gái làng chơi nhưng thật ra Jeon Kyung là một bác sĩ khoa nội. Không những vậy, cô còn là một trong những bàn tay vàng trong làng phẫu thuật. Chuyên môn giỏi, tay nghề vững, nhưng Jeon Kyung lại thường xuyên bật khách VIP của viện trưởng. Cũng chính vì lý do đó mà bao năm qua Jeon Kyung vẫn bị đình chỉ phẫu thuật. Thế nhưng bệnh viện hiện đang có một ca cấp cứu khẩn cấp. Bác sĩ chính thì đã trốn làm để đi đánh golf, một trong những bộ môn thể thao quý tộc. Jeon Kyung dùng giọng điệu cộc lốc ép viện trưởng phải gỡ lệnh đình chỉ khẩn cấp để cô thực hiện ca mổ. Nói không phải nổ chứ một khi cô đã ra tay thì gạo phải xay ra cám. Ban đầu mọi chuyện diễn ra vô cùng thuận lợi, nhưng 1 phút 30 giây sau, trái tim của bệnh nhân bỗng đập liên hồi. Nếu tình trạng này kéo dài lâu thì ngày bệnh nhân đi chầu Diêm Vương cũng sớm thôi. Thấy vậy, Jeon Kyung lập tức cho ép tim để trái tim của bệnh nhân không ngừng đập. Lúc này viện trưởng đã từ sân golf trở về. Ông ta đã chuẩn bị sẵn đủ mọi câu từ để mắng Jeon Kyung lên bờ xuống ruộng. Nào ngờ ca phẫu thuật đã kết thúc trong sự thành công mỹ mãn ngoài mong đợi. Thấy Jeon Kyung đi ra, lão ta bỗng ngơ như cây cơ. Bao lời muốn nói bỗng đọng lại nơi cuống họng mà chẳng thể thốt thành lời. Đúng là đẳng cấp chỉ là nhất thời, phong độ mới là mãi mãi. Sau khi nhận ra Jeon Kyung là một cao thủ đầu mưng mủ, mấy ông sếp lớn lập tức chuyển cô tới khu VIP của bệnh viện. Thế nhưng ngay trong ngày đầu quay lại khu VIP, Jeon Kyung lại gặp ngay một bệnh nhân không coi ai ra gì. Cô tiểu thư này biết nhà mình lắm tiền nhiều của nên đời thủa này cô chưa ngán một ai. Già trẻ gái trai ai ai cô cũng khinh ra mặt. Gặp ca khó, lão sếp liền nhăn nhó nhường lại cho Jeon Kyung. Thế nhưng Jeon Kyung cũng chẳng ngại gì. Vừa mới gặp mặt cô đã cười cười nói làm quen với cô bé. Thế nhưng đáp lại cô lại là cả cân bơ cô bé gửi tặng. Thậm chí cô bé còn không để đội ngũ y bác sĩ vào mắt. Chuyện sẽ chẳng có gì gay gắt nếu cô nhóc không lóc cóc bỏ chạy trước ngày phẫu thuật. Trò con bò của cô tiểu thư đã khiến cho cả bệnh viện được phen náo loạn. Tới tận lúc này Jeon Kyung mới biết người phụ nữ ngày đêm túc trực chăm sóc cô tiểu thư kia không phải mẹ cô bé. Mẹ ruột của cô bé chính là vị phu nhân vừa mới ghé thăm đã tặng Jeon Kyung một vết bạt tai nằm sâu trên mặt. Đúng là phong cách nghìn năm không đổi của mấy bà phu nhân nhà giàu. Chưa kịp tìm hiểu rõ ngọn ngành đã làm loạn hết cả lên. Hên cho bà là dạo này Jeon Kyung dễ tính. Sau đó thay vì tìm hiểu kỹ tình hình bà ta lại bắt Jeon Kyung phải đi tìm con gái bà ta cho bằng được. Nhận lệnh, Jeon Kyung lập tức vác xác tới quán bar nơi cô tiểu thư nhà giàu kia thường xuyên lui tới. Đúng lúc này cô vô tình đụng trúng một người đàn ông mang theo giao diện không được hiện đại cho lắm. Thế nhưng Jeon Kyung cũng không thèm bận tâm đến những vấn đề đó. Việc cô phải làm ngay lúc này chính là đi tìm cô tiểu thư quái thai kia. Đúng lúc này cách đó không xa bỗng vang lên tiếng kêu cứu. Nghe tiếng mọi người hô hoán, người đàn ông mang giao diện kỳ lạ kia lập tức chạy lại hóng hớt. Thấy có người xỉu cắp xỉu đao trên đường, anh ta lập tức thi triển một loạt những hành động kỳ lạ không kém cái giao diện của anh. Chỉ 1 giây sau, anh ta đã mò ra nguyên nhân khiến bệnh nhân ngất trên cành quất. Những người đứng quanh đó còn đang ngơ ngác như những chú chó lác thì người đàn ông lại lấy ra một bộ dụng cụ kỳ lạ. Ngay khi người đàn ông chuẩn bị dùng mũi kim nhọn hoắt kia chữa trị cho bệnh nhân thì Jeon Kyung bỗng chạy tới ngăn cản. Về cơ bản cô không yên tâm khi giao bệnh nhân cho người đàn ông kỳ lạ này. Dùng dụng cụ y tế luôn đem theo mình, Jeon Kyung lập tức đoán được bệnh tình của bệnh nhân. Người đàn ông kỳ lạ nhìn đống dụng cụ y tế Jeon Kyung mang bên mình thì bỗng ngơ như cây cơ. Chỉ thấy cô từ từ vạch áo của bệnh nhân lên rồi dùng dao rạch một đường bên ngực. Vậy mà người đàn ông đang nằm bất tỉnh nhân sự kia lập tức có lại hơi thở. Đúng lúc này xe cứu thương cũng đã tới. Lần đầu nhìn thấy ô tô lao vun vút bên đường, Heo Im sợ hết hồn con trồn còn nguyên. Thật ra anh không phải kẻ điên. Anh chỉ là một kẻ ở hiền gặp phiền vừa mới xuyên không từ 500 năm trước tới đây. Người đàn ông mang giao diện kỳ lạ này chính là Heo Im. Ngay từ khi còn tấm bé, cha mẹ đã dạy Heo Im rằng có công mài sắt có ngày thành phóng lợn. À không, có công mài sắt có ngày nên kim. Thế nên ngày nào Heo Im cũng ngồi bên bờ sông mài kim cho sắc. Nhìn anh ngơ ngác như chó lác nên chẳng ai có thể đoán được anh lại là một lang y nổi tiếng khắp vùng. Heo Im được người người săn đón bởi tài năng nhìn người đoán bệnh. Heo Im có thể tìm ra nguyên nhân phát bệnh của bệnh nhân thông qua tình trạng lục phủ ngũ tạng của người đó. Sau đó anh chỉ cần nhẹ nhàng châm cứu vào các huyệt đạo trên cơ thể người bệnh là có thể chữa khỏi bệnh. Thao tác của Heo Im nhìn có vẻ đơn giản như đan rổ nhưng lại đem đến hiệu quả bất ngờ. Anh có thể khiến ông lão bị liệt dây thần kinh số 7 lập tức tỉnh lại. Ngay đến cả ông chú cao thủ phổi mưng mủ cũng được Heo Im điều trị theo cách riêng của mình.
Từ cổ chí kim chưa một ai học được cái phương pháp chữa bệnh kỳ quái của heo im. Tiếng lành đồn xa, tiếng ác đồn gần. Ngay cả quan nhất phẩm trong triều cũng phải tới tìm heo im để chữa bệnh. Thế nhưng heo im lại là một người sống có quy tắc. Cho dù có là quan nhất phẩm hay quan nhị phẩm thì cũng phải xếp hàng như bình thường. Thấy tên quan tham kia có ý định chen hàng, heo im liền khéo léo đuổi hắn ta về. Trong mắt người ngoài, heo im là một lương y trượng nghĩa không trọng giàu khinh nghèo. Trong mắt những người từng khám bệnh của anh thì anh lại là một người vô cùng đúng giờ. Cụ thể là tan làm đúng giờ. Cho dù có cả hàng trăm hàng ngàn bệnh nhân đang đứng chờ, nhưng chỉ cần hết giờ hành chính là heo im lập tức tan ca. Mặc cho mọi người giày la thì heo im vẫn giữ nguyên thái độ lạnh lùng như ban đầu. Ban ngày heo im là lương y quang minh chính đại trong lòng dân. Thế nhưng tối đến anh lại là kẻ cúi đầu vì tiền trước mấy gã tham quan. Sáng thì ra cái rẻ từ chối không tiếp khách, nhưng tối đến anh lại phục vụ riêng cho mấy kẻ có tiền này. Dù ở thời đại nào đi chăng nữa thì võ vẽ cũng chỉ là phù du tiền xu mới là tất cả. Người có tiền thì vẫn làm phiền được thiên hạ. Sau một ngày làm việc vất vả, heo im lại tìm về với chốn thanh lâu bên mấy cô hầu gái. Đêm đến anh lại ngồi mân mê khối tài sản chất đầy như núi của mình. Cứ thế lặp đi lặp lại, mỗi ngày heo im đều kết thúc một ngày làm việc chăm chỉ của mình bằng cách đếm tiền và hưởng thụ. Một đồn 10, 10 đồn trăm. Cứ như vậy tiếng tăm của heo im vang vọng khắp nơi. Rồi một ngày quan triều đình cũng nghe danh của heo im. Anh lập tức nhận được lệnh phải tắm rửa sạch sẽ, nằm nghiêng ráo nước chuẩn bị vào cung chữa bệnh cho vua. Không những vậy, heo im còn được nhà vua đặc cách tặng cho một bộ kim châm bằng vàng vô cùng tinh xảo. Ngày diện kiến nhà vua cuối cùng cũng đã đến. Chỉ mới liếc mắt đưa tình một cái, heo im đã nhận ra căn bệnh mà nhà vua đang mắc phải. Anh lập tức thi triển pháp thuật chữa bệnh cho nhà vua đang ngồi trước mặt. Thế nhưng tất cả chỉ dừng lại trong tưởng tượng của heo im. Sự thật lại phũ phàng đến ngỡ ngàng. Chữa bệnh cho một người cao cao tại tượng như vua quả là chuyện không dễ dàng. Vừa mới chạm vào long thể vàng ngọc, heo im đã cảm thấy tim đập chân run, vòi sun tít lại. Thấy heo im là một kẻ yếu, người vua lập tức phán anh là lang băm. Sau đó anh lập tức bị quân triều đình truy bắt ở khắp mọi nơi. Nhưng chạy trời cũng không thể nào thoát nắng. Mỗi một thước đất anh chạy tới đều là đất của nhà vua. Cuối cùng heo im cũng bị vây bắt bởi quan quân triều đình. Anh vội giơ tay đầu hàng nhưng đã quá muộn. Hai mũi tên không rõ nguồn gốc xuất xứ bỗng từ đâu lao vun vút tới thẳng lồng ngực của heo im. Mũi tên khiến heo im ngã gục xuống dòng sông bên dưới. Cứ ngỡ rằng cuộc đời ngắn ngủi của lang y heo im đã kết thúc. Nhưng 1 phút 30 giây sau, heo im bỗng cảm giác cơ thể đang bị sặc nước. Mở mắt ra anh đã thấy mình nằm trên con kênh bên đường. Người qua kẻ lại đều ném cho anh một ánh mắt không thể nào khó hiểu hơn. Ngay chính bản thân heo im cũng ngơ ngàng bật ngửa trước những người này. Cảnh tượng cũng như con người nơi đây không hề giống với Joseon mà anh đang sinh sống. Heo im không hề biết rằng bản thân đã xuyên không tới tương lai. Seoul hiện tại cách Joseon mà anh sống tận 500 năm. Khó khăn lắm anh mới tìm thấy cọc đá của cây cầu lúc anh bị bắn. Nhưng giờ nó lạ lẫm biết bao nhiêu. Những người đi ngoài kia là ai và tại sao anh lại ở đây? Heo im không tài nào hiểu được điều gì đang diễn ra. Dù vậy, khi thấy người kêu cứu, bản năng lang y của anh vẫn trỗi dậy. Cũng may bộ kim châm xuyên không cùng anh tới đây. Nhưng không ngờ ở chốn này anh lại gặp gỡ được Jeon Kyung. Trông thấy cô thi triển những thủ thuật vô cùng lạ lẫm, heo im liền chạy theo để hỏi chuyện. Nhưng Jeon Kyung lại nghĩ anh là biến thái nên cho anh một cú đá trời giáng. Sau đó cô chạy sang đường vẫy xe. Heo im lại nhà quê tưởng cô đang vẫy mình liền không ý thức mà chạy sang. Có điều anh đang ở thế kỷ 21 nơi xe cộ chạy qua lại không ngừng. Nên ngay khi anh vừa qua tới nửa đường thì một chiếc xe buýt lao tới. Heo im ngỡ đó là một con quái vật xanh tự biết đi nên đứng ngơ như cây cơ ra. May là cái xe buýt phanh kịp nên anh còn nguyên cái mạng. Lạ lẫm thay, người đứng một bên là Jeon Kyung trông thấy cảnh đó lại hoảng sợ tới ngất xỉu. Thấy cô như vậy, heo im liền chạy tới xem xét tình hình. Vốn định dùng kim cứu cô nhưng xe cứu hộ đã tới. Nhân viên tưởng heo im là người giám hộ của Jeon Kyung nên họ đã bế cả hai người lên xe cấp cứu. Đây là lần đầu tiên người Joseon được đi ô tô. Trải nghiệm của heo im chỉ vỏn vẹn trong 2 từ choáng váng. Anh say xe tới điên loạn khiến các nhân viên y tế sợ hãi. Nhưng điều đó vẫn chưa gây choáng bằng quang cảnh ở trong bệnh viện. Heo im khờ ngang trước các thiết bị y tế mà lần đầu trong đời anh được thấy. Cả cách chữa trị vô cùng kỳ lạ ở đây nữa. Lúc này các bác sĩ mới hỏi anh là gì của Jeon Kyung. Có phải bạn trai của cô ấy hay không? Heo im ngáo ngơ lại nghĩ bạn trai nghĩa là bạn là con trai. Thế là anh gật đầu cái rụp rồi bảo anh chính là bạn trai của Jeon Kyung. Tin tức này khiến cả bệnh viện sốc toàn tập. May thay không lâu sau Jeon Kyung đã tỉnh lại. Vừa tỉnh lại, Jeon Kyung bỗng nhận được tin tự nhiên cô có bạn trai lúc nào không hay. Vậy bạn trai cô ở đâu? Lúc này heo im đang bận đi khám phá thế giới của người hiện đại. Anh học người ta cách đi thang máy rồi cứ thế đi lên đi xuống cả chục lần. Thang cuốn thì có vẻ ổn nhưng khi đi vào thang hộp, heo im như muốn chết lặng. Tự nhiên hộp sắt này đóng lại rồi chuyển động như đi xuống âm tỳ địa ngục là sao? Tới khi Jeon Kyung tìm được anh thì heo im đã đánh được một giấc ngon lành trên giường bệnh. Để trả ơn anh đã cứu giúp cô ngày hôm qua, Jeon Kyung đã đãi heo im một bữa ăn tại bệnh viện. Sau 2 ngày bị bỏ đói, heo im ăn như chưa từng được ăn. Lúc này cô tiểu thư bệnh nhân của Jeon Kyung đi tới tỏ vẻ đói khát trước mặt anh. Heo im lại rủ lòng thương đưa thìa cho cô bé ăn ké. Nào ngờ cô bé lại ăn lấy ăn để khiến anh phải ngăn cô lại. Lúc nắm lấy tay cô tiểu thư, heo im lập tức chẩn đoán ra cô bé bị bệnh tim. Nhưng anh chưa kịp làm gì thì Jeon Kyung đã đi tới.
Cô cho rằng Heo Im đã tự ý cho cô bé kia ăn trong khi cô bé đang bị cấm thực để chuẩn bị cho ca đại phẫu. Giờ thì hay rồi, cuộc phẫu thuật phải hoãn lại chứ cũng không còn cách nào khác. Jeon Kyung tức giận mắng Heo Im một trận rồi đuổi anh đi. Heo Im đâu biết đi đâu nên kiên quyết đòi quay vào bệnh viện. Lúc này cô tiểu thư cũng được đưa ra ngoài. Trông thấy cô bé Heo Im như thấy được cọng cỏ cứu vớt đời mình, anh liền tranh luôn nhiệm vụ đưa cô bé đi dạo. Cảnh này lại bị Jeon Kyung từ xa trông thấy. Cô tiểu thư trông thấy Jeon Kyung thì nở một nụ cười gian xảo. Sau đó cô bé tự ý đẩy xe lăn về phía cầu thang phía trước bất chấp mọi rủi ro sẽ gặp phải. Heo Im thấy thế không nghĩ nhiều mà bay ra đỡ lấy cô bé. Kết quả anh bị thương một đường ở tay, báo hại Jeon Kyung phải đích thân băng bó vết thương cho anh. Trong lúc khâu vết thương, anh vẫn luôn thao thao bất tuyệt về việc mình là lang y ở thời Joseon. Vốn định tin nhưng sau đó Jeon Kyung lại cho rằng Heo Im bị tâm thần. Dù kiếp nạn vẫn chưa dừng lại ở đó. Heo Im đang ngồi rầu rĩ trong bệnh viện thì lại thấy cô tiểu thư kia bỏ trốn. Dù bị bệnh tim chờ ngày phẫu thuật nhưng cô bé này không trân trọng sự sống tí nào. Vậy mà cô bé lại chạy thục mạng như bị ma đuổi. Đúng như Gia Cát Lượng tiên đoán, chạy được một đoạn cô bé kia ngừng tim bất tỉnh tại chỗ. Lúc này Heo Im không thể chần chờ thêm được nữa. Anh liền lấy bộ kim châm của mình ra xiên một que kim qua mạch ở cổ tay của cô bé. Sau đó là thêm một cây kim ở đầu. Cuối cùng tim của cô bé đã đập trở lại và hơi thở cũng dần ổn định hơn. Lúc này Jeon Kyung đem theo bảo vệ tới gông cổ Heo Im. Cô cho rằng Heo Im đã có hành vi bắt cóc cô tiểu thư này. Vậy là Heo Im được một vé đi vào đồn cảnh sát. Bên trong Jeon Kyung lập tức xem xét tình hình của cô tiểu thư. Lúc này cô mới phát hiện 10 đầu ngón tay của cô bé có vết kim châm. Khi kiểm tra điện tim đồ, Jeon Kyung mới biết cô bé đã bị dừng tim một lần. Lúc này cô mới kiểm tra máy quay an ninh thì thấy Heo Im đã sơ cứu cho cô bé một cách tài tình. Cuối cùng Jeon Kyung cũng nhận ra bản thân đã trách nhầm người. Thế nhưng lúc này Heo Im đã tới đồn cảnh sát rồi còn đâu. Bên này cảnh sát quá là bất lực với anh. Bảo anh đem chứng minh thư ra thì anh lại đưa tay nắm lấy tay cảnh sát. Đang hỏi cung dở thì đột nhiên cảnh sát bị đau bụng rời đi. Lúc này chợt 2 tiếng Việt Nam vang lên khiến Heo Im phải chú ý. Hóa ra là có một ông chú mua phải trầm hương Việt Nam giả nên đã tới đồn để kiện. Cũng gọi là biết chút chút về thực vật nên Heo Im liền đi tới lý giải giúp ông chú phân bua được với bọn lừa đảo. Nhưng đang giảng triết lý thì viên cảnh sát đã quay lại và nhốt Heo Im vào buồng giam. Dù bị nhốt rồi nhưng cái miệng Heo Im vẫn không hết táy máy. Vừa mới chạm vào viên cảnh sát tí thôi nhưng Heo Im nhận thấy cơ thể của cảnh sát có vẻ không được khỏe. Thấy lời chẩn đoán của Heo Im quá đúng cho nên viên cảnh sát đã để cho Heo Im châm cứu cho mình. Giờ đồn cảnh sát mà trông như quán massage vậy. Cảnh này lại bị Jeon Kyung tới bảo lãnh cho Heo Im trông thấy. Cô không tin lời anh nói rằng anh đến từ Joseon nhưng cũng không thể phủ nhận được tài năng y thuật của anh. Jeon Kyung liền hỏi giấy hành nghề của Heo Im. Nhưng cái đó là gì Heo Im còn không biết thì sao có thể đưa cho cô. Thế là Jeon Kyung lại mặc định Heo Im là bác sĩ nhưng bị tâm thần. Nói rồi cô cũng mặc kệ anh tự sinh tự diệt luôn. Heo Im đi lang thang 4 phương 8 hướng không biết nơi nào là nhà. Thấy người ta đi vào nhà anh cũng đi vào theo. Kết quả là bị đuổi không thương tiếc. Mà đúng lúc này anh lại buồn đi tiểu. Vậy là anh bạ đâu đi đó ngay trước cửa người dân. Thế quái nào Heo Im lại đi tè ngay trước cửa nhà ông chú Trầm Hương ban nãy. Không ngờ ông chú lại là viện trưởng của một viện y học cổ truyền. Thấy anh ngờ nghệch trông cũng tội nên ông chú đã cho Heo Im vào nhà. Heo Im nhìn thấy một chảo cơm to bự trước mắt liền không kiềm được mà ăn lấy ăn để. Mà anh đâu biết rằng vốn đó là cơm làm cho chó. Ăn xong anh thấy ghê hết cả miệng liền tìm sữa để uống. Mà đen cái đó lại là sữa hết hạn. Cuối cùng anh bị Tào Tháo đuổi không trượt phát nào. Heo Im vãi cả chu bin ra trên sàn ngủ khiến cô y tá ghê tởm thế. Nhưng cách mà Heo Im nói lại khiến nhân viên trong nhà ông chú ngạc nhiên. Heo Im biết rõ các phương thuốc và cách thức để trị chứng viêm ruột. Ông chú Trầm Hương thấy vậy liền vào kiểm tra tư trang của Heo Im thì phát hiện ra bộ kim châm trong sử sách. Heo Im dù mới nhập ra được 2 ngày nhưng đã bắt đầu tùy tục được với cuộc sống của người hiện đại. Cơ mà cái mỏ vẫn hỗn lắm. Anh còn đi chê viện của ông chú không to bằng viện của mình ngày xưa. Cậu nhân viên béo đứng một bên thấy chối tai quá liền thông não chi thuật cho Heo Im. Anh ta nói rằng giờ người ta bị bệnh thì người ta tới bệnh viện lớn chứ ai tới phòng khám đông y làm gì. Heo Im lúc này mới sực nhớ. Tối hôm qua cảnh sát có chỉ cho anh một viện đông y to đùng ngay cạnh bệnh viện của Jeon Kyung. Thế là anh liền tìm cách đi tới đó. Cách mà anh làm lại chính là đi xe đạp. Tôi tự hỏi rằng liệu người Joseon có biết đạp xe hay không. Câu trả lời tất nhiên là không rồi. Heo Im được một quả lao xuống dốc và tiếp đất bằng răng trên con xe tải. Anh bất tỉnh tại chỗ và được trở lại trên con xe ác mộng mang tên xe cấp cứu. Mà được cái tổ nghề đãi thế nên đang là bệnh nhân được cấp cứu thì anh lại thấy nhân viên y tế bên cạnh có vẻ không ổn. Dù loạng choạng say xe nhưng Heo Im vẫn bắt mạch và chẩn đoán được bệnh của nhân viên y tế. Sau đó anh bắt đầu bấm huyệt và châm cứu. Thì ra cậu nhân viên y tế bị đầy hơi. Nhờ sự điều trị của Heo Im mà cuối cùng cậu cũng khỏi. Đúng lúc này xe cấp cứu cũng vừa hay tới viện. Heo Im lại trở về vị trí bệnh nhân của mình. Thế là anh lại được gặp lại Jeon Kyung một lần nữa. Nhìn thấy anh cô không những không an ủi mà còn trách anh trẻ trâu thiển cận chỉ biết gây chuyện. Hiện giờ cô đang rất căng thẳng nên anh hãy xôi xéo ra khỏi cuộc đời của cô đi. Lời này khiến Heo Im buồn vô cùng. Anh cũng không làm phiền cô thêm mà rời đi thật.
Đúng lúc này anh tình cờ lại gặp cô bé tiểu thư bỏ trốn. Đã vậy cô bé còn giúp anh băng bó vết thương nữa. Hai người chưa kịp nói chuyện thì Jeon Kyung đã tìm thấy cô bé tiểu thư. Heo Im biết ý lập tức trốn ở phía sau. Nhưng lần này Jeon Kyung không muốn năn nỉ hay khuyên nhủ gì cô bé nữa. Cô chỉ nói rằng mạng sống trong tay cô bé. Có nhiều người ngoài kia muốn sống thế nào mà còn chẳng có cơ hội. Vậy nên cô bé nên suy nghĩ cho kỹ trước khi hành động. Thực ra cô tiểu thư này cũng rất đáng thương. Dù sống trong nhung lụa nhưng gia đình chưa từng hạnh phúc. Bố cô chỉ mải mê với công việc mà chẳng quan tâm tới mẹ con cô. Đứng trước mặt đứa con gái bị bệnh mà hai ông bà còn chẳng ngừng cãi vã nhau. Lúc này Jeon Kyung mới hiểu tại sao cô bé lại muốn đi chầu Diêm Vương tới vậy. Vốn dĩ lời của Jeon Kyung chưa khiến cô bé thay đổi quyết định muốn đi chầu trời. Nhưng lúc này cô bé lại nghe thấy những lời tâm sự của Heo Im. Anh bảo rằng đối với cô sự sống là của bản thân mình. Nhưng đối với một bác sĩ thì cứu người là thiên mệnh. Khi thấy bệnh nhân trước mắt mà chẳng thể làm gì cảm giác nó bất lực lắm. Thế là cô bé đã chọn sự sống. Cô quay lại và quyết định sẽ phẫu thuật. Jeon Kyung nghe xong lại tưởng lời nói của mình có trọng lượng tới thế. Nhưng thẹn quá không phải nhờ cô mà là nhờ ông chú kia. Jeon Kyung chợt nhận ra cô đã mắng chửi một người tốt. Thế là cô liền đi tìm Heo Im. Lúc này Heo Im vẫn đang lượn lờ như cá cảnh ngoài cửa bệnh viện. Bỗng nhiên có một chiếc xe cấp cứu lao tới. Người trên cabin bị một thanh sắt nhọn đâm xuyên qua người. Bên này Jeon Kyung khi thấy nạn nhân từ vụ tai nạn thì lại bị nỗi sợ ám ảnh. Cô hô hấp khó khăn đứng ngây người không ý thức được cabin chở người bị sắt xuyên qua đang tới. Heo Im thấy cô gặp nguy hiểm thì chẳng nghĩ nhiều lập tức chạy tới đỡ lấy cô. Thế mà ngay khi thanh sắt đâm vào người anh thì cả hai người họ lại biến mất một cách thần không biết quỷ cũng bó tay .a còng. Mở mắt ra Heo Im thấy khung cảnh xung quanh vô cùng quen thuộc. Không xong rồi anh và Jeon Kyung đã xuyên không về lại 500 năm trước. Cả hai chưa kịp định thần thì từ đâu một con hổ dữ xuất hiện. Heo Im không nghĩ nhiều vội kéo Jeon Kyung chạy đi. Mới đầu Jeon Kyung còn tưởng mình đã lạc vào một trường quay nào đó. Cho tới khi cô đi xuống chợ mới biết thực sự có thứ gọi là xuyên không. Đang ngơ ngác như chó lác chưa hiểu chuyện gì thì có một gã cưỡi ngựa hướng về phía cô. Cũng may Heo Im xuất hiện kịp thời đỡ lấy Jeon Kyung. Lúc này cô mới thấy mọi điều Heo Im từng nói đều là sự thật. Để hòa nhập được với thế giới này trước tiên Jeon Kyung phải thay đổi trang phục của mình. Khoảnh khắc cô bước ra trong bộ hanbok khiến Heo Im đứng hình mất 5 giây. Không thể ngờ Jeon Kyung lại hợp với tạo hình cổ trang tới thế. Xong xuôi Heo Im đưa Jeon Kyung về viện đông y của mình. Anh để cô đứng đợi ở ngoài còn bản thân thì lén lút lẻn vào trong. Heo Im tìm tới gia nhân của mình. Hỏi ra mới biết tên Jeha vốn luôn ganh ghét với anh giờ đã thay thế Heo Im làm viện trưởng ở đây. Đúng lúc này Jeha cũng đã bắt gặp Jeon Kyung ở ngoài cửa. Vừa trông thấy dung mạo của cô hắn đã si mê. Nhưng được cái tên này bị mắc chứng vô duyên thường xuyên không dùng kính ngữ. Không phải nghĩ cũng biết Jeha đã bị Jeon Kyung mắng cho một trận. Dù vậy hắn ta vẫn thấy Jeon Kyung thật thú vị. Jeon Kyung đợi Heo Im sinh chán nản liền đi xung quanh thăm thú. Cô nhận ra quả đúng như Heo Im từng kể. Ở thế giới này anh thật sự là một lang y nổi tiếng. Lúc này chợt có tiếng ồn ở bên ngoài. Có một người dân bị ngất xỉu ngay trước cửa viện. Nhưng mà từ lúc Jeha lên làm chủ thì ở đây không còn nhận khám chữa cho người nghèo nữa. Với tư cách của một bác sĩ, Jeon Kyung không thể thấy chết mà không cứu. Cô liền chạy ra xem xét cho người đàn ông. Jeon Kyung rút ra cái ống nghe khiến mọi người trầm trồ ngạc nhiên. Không những vậy cô còn tự ý động chạm vào nam nhân. Cuối cùng cô còn thuận tay lấy dao mổ ra để cứu người. Cũng may có Heo Im ngăn lại. Ở nơi này cô không thể làm thế. Nói rồi anh bắt mạch và châm cứu lên các huyệt của người đàn ông. Không bao lâu sau người đàn ông đã lấy lại được hơi thở. Ai nấy cũng đều ca tụng tỏ lòng mong nhớ với Heo Im. Jeon Kyung một bên nhìn anh với ánh mắt hoàn toàn khác. Nghĩ lại Jeon Kyung mới nhận thấy Heo Im đã từng chịu oan ức tới mức nào. Không lâu sau trong lúc đợi Heo Im chợt có mấy gã lạ mặt tới tìm Jeon Kyung. Bọn chúng đang muốn truy bắt Heo Im nên hỏi cô tung tích của anh. Jeon Kyung tất nhiên không tin tưởng chúng liền tặng cho chúng một khóa trải nghiệm xịt hơi cay của thế giới hiện đại. Nhân cơ hội đó Jeon Kyung bỏ chạy tới tìm Heo Im. Lúc này cô mới phát hiện quả thực anh có cả một đống tiền như lời mấy kẻ kia nói. Heo Im chưa giải thích được gì thì mấy gã kia đã ập tới. Chúng hận anh vì anh đêm đêm khám chữa cho mấy kẻ có tiền mà lại bỏ qua mẹ của chúng khiến bà ra đi mãi mãi. Nghe vậy Jeon Kyung bỗng hoài nghi Heo Im. Đã thế khi đám kia đốt nhà của anh, Heo Im lại chỉ mải mê giải cứu đống vàng bạc mà không lo tới tính mạng của người khác. Jeon Kyung càng thêm nghi ngờ nhân sinh. Lúc này ngọn lửa bùng lên cao. Chớp mắt một cái cả hai đã bị kẹt giữa hai hàng xe buýt. Vậy là hai người họ đã trở lại thế kỷ 21. Jeon Kyung tham lam hít lấy hít để bụi mịn của cuộc sống hiện đại. Việc quan trọng hơn cả lúc này là cô phải về thực hiện phẫu thuật cho cô tiểu thư. Heo Im đòi đi theo cô nhưng lúc này Jeon Kyung đã mặc định Heo Im là tên khốn nên hoàn toàn phớt lờ anh. Cô tiểu thư vì chờ bằng được Jeon Kyung nên nhất định không để cho bác sĩ khác phẫu thuật. Thật may là Jeon Kyung đã trở lại kịp thời. Cuộc phẫu thuật lập tức được diễn ra. Vì là một cuộc đại phẫu nên thời gian trôi qua đã rất lâu. Ông sếp đứng cạnh cô đã thấm mệt nên yêu cầu nghỉ tay một chút. Cơ mà bệnh nhân còn đang phanh ngực nằm đây sao có thể nghỉ tay. Vậy là Jeon Kyung kiên quyết thực hiện ca phẫu thuật tới cùng. Cuối cùng ca phẫu thuật cũng kết thúc thành công tốt đẹp. Cô tiểu thư nhanh chóng tỉnh lại và hồi phục tốt.
Cô bé cũng xin lỗi Jeon Kyung về những gì đã làm. Hơn nữa cô bé mong Jeon Kyung sẽ báo cho Heo Im biết chuyện này. Bên này Heo Im đã đi qua bệnh viện đông y lớn nhất cả nước. Nơi đây có những người ăn mặc giống như anh, hành nghề giống như anh. Heo Im như tìm thấy nơi để thuộc về. Anh tự nhiên tới mức đi cả vào phòng khám của người ta. Bệnh nhân này bị vẹo cổ nhưng khi tới khám bác sĩ lại bảo không sao rồi khuyên anh ta về nghỉ ngơi. Heo Im nghe lén thấy không đúng liền té máy vào chỉ cách chữa trị. Thế nhưng khi người ta hỏi anh là ai thì anh lại đuối lý bỏ chạy khỏi đó. Sau đó anh lân la đi tới quầy lễ tân hỏi cách để xin vào làm việc ở bệnh viện này. Lúc này một chàng trai trẻ đi ngang qua. Nhìn vẻ ngoài của cậu ta chẳng khác Jeha là mấy. Cậu trai trẻ này chính là Woo Seok. Woo Seok vừa nhìn đã biết Heo Im có liên quan tới Jeon Kyung. Vốn Jeon Kyung là người cậu ta thích nên cậu ta ngay lập tức có ác cảm với Heo Im. Thấy Heo Im hỏi vậy Woo Seok liền chỉ Heo Im phải chuẩn bị hồ sơ xin việc. Heo Im liền trở về tìm ông chú Trầm Hương. Thấy chưa đủ báo anh còn nhờ ông chủ trả tiền taxi cho mình. Vào tới nhà anh giới thiệu lại bản thân một lần nữa. Sau khi nghe tên ông chủ liền mở sách y thuật tìm tên Heo Im. Không hề hoài nghi ông tin rằng Heo Im chính là danh y thời xưa xuyên không tới đây. Sau một ngày phẫu thuật mệt mỏi Jeon Kyung trở về nhà. Cô nhanh chóng đi vào phòng ngủ thì phát hiện có kẻ lạ. Hơn nữa kẻ này còn cả gan mặc quần áo của cô. Thế quái nào kẻ đó lại là Heo Im? Thì ra Jeon Kyung lại chính là cháu gái duy nhất của ông chú Trầm Hương. Thấy anh trở lại đây Jeon Kyung có chút tức giận. Cô cho rằng Heo Im là lang băm hám tiền nên không muốn thấy anh. Lời này khiến Heo Im vô cùng tủi thân. Anh quyết định thay đổi bản thân để chứng minh cho cô thấy. Vậy là Heo Im quyết định cắt đi mái tóc nho giáo của mình. Sáng hôm sau Heo Im bắt tay vào việc viết hồ sơ xin việc. Hôm nay phòng khám đón các vị khách lớn tuổi. Trong số đó có một bà cô vì thất lạc con nên hóa điên. Trông thấy Heo Im lại cứ cho rằng anh là con trai mình. Bà ôm một chú heo con và bảo đó là đứa con thứ hai. Sau khi xem xét Heo Im phát hiện con heo bị táo bón. Thế là anh liền lấy bộ kim của mình ra châm cứu cho chú heo. Chẳng lâu sau chú heo đã đi nặng ngay trên người anh. Xong việc ở phòng khám Heo Im lập tức đến bệnh viện đông y. Sau khi khoanh vùng được mục tiêu anh tìm đến thẳng viện trưởng quỳ xuống khấu đầu xin ông nhận mình vào làm. Ông viện trưởng vốn chưa hiểu gì nhưng sau khi nghe thấy tên Heo Im thì ông đứng hình. Sau đó ông liền đọc đơn xin việc kiểu Hán tự của Heo Im. Người trong ngành này lâu chắc chắn đều biết tới tên anh. Nhưng chưa kịp để Heo Im giới thiệu xong Jeon Kyung đã đi tới bịt miệng anh rồi lôi đi. Cô cho rằng lang băm như anh lấy gì mà đòi làm bác sĩ. Heo Im nghiêm túc nói với Jeon Kyung. Cô chỉ mới nghe lời người ta nói nửa vời thì đừng vội đánh giá con người tôi như thế. Cô biết tôi cần tiền để làm gì hay không? Nói rồi Heo Im cắt đứt sự liên quan với Jeon Kyung. Cơ hội cũng nhanh chóng đến với Heo Im. Anh vô tình đi ngang qua vụ trưởng kinh tế, nhìn đã thấy ông ta có bệnh trong người, thậm chí là vô cùng nghiêm trọng. Y như rằng đi được 2 bước vụ trưởng liền đứng tim bất tỉnh tại chỗ. Heo Im liền chạy tới khám xét sau đó rút bao kim của mình ra sơ cứu. Anh châm vào huyệt ngay ngực của ông vụ trưởng. Cảnh này vô tình được ông viện trưởng trông thấy. Ông càng chắc chắn Heo Im không phải kẻ tầm thường. Nhưng một lần nữa trong lúc anh đang cứu người thì Jeon Kyung lại đi tới sử dụng máy móc. Cơ mà cô làm thế cũng để cho Heo Im chạy đi vì ông giám đốc đang đuổi tới đây rồi. Thấy vậy Heo Im rời đi ngay nhưng vẫn không hiểu sao ở thời nào anh cũng bị truy bắt. Đang rối bời thì Heo Im gặp Woo Seok. Heo Im thiện chí hỏi Woo Seok cách vào viện làm việc. Nhưng Woo Seok là một kẻ coi trọng bằng cấp. Bản thân cậu ta đi học ở Mỹ bao năm mới được nhận vào làm việc. Một kẻ tới bằng hành nghề còn chẳng có sao lại dám tới cạnh tranh với cậu ta. Đã thế Woo Seok còn nói Heo Im là gánh nặng của Jeon Kyung. Sau đó cậu ta khuyên Heo Im nên biến đi. Điều này khiến Heo Im vô cùng buồn bã. Thấy anh ủ rũ vì không được làm gì ông chú Trầm Hương liền bảo Heo Im đi theo mình. Nơi ông dẫn anh tới không ngờ lại là khu ổ chuột. Đây là nơi ở của những người vô gia cư. Họ cũng là bệnh nhân thường xuyên của ông chú. Sau khi thăm khám cho một số người ông chú bắt đầu châm cứu. Nhưng do tuổi cao sức yếu nên mỗi lần cầm kim tay chú đều run lẩy bẩy. Heo Im thấy như vậy liền đưa tay ra nắm lấy tay ông. Ông chú liền đưa luôn cái kim cho anh. Mới đầu không ai tin tưởng anh. Nhưng sau khi Heo Im thi triển khả năng khám bệnh của mình thì mọi người đều ngạc nhiên. Anh nhanh chóng chẩn đoán được bệnh của ông chú An Xin. Sau đó anh cắm các kim nhỏ vào các huyệt đạo rồi búng nhẹ cây kim để tạo tác dụng châm cứu. Cứ thế một lúc sau ông chú An Xin cũng tỉnh lại. Mọi người dưới chân cầu hò reo tôn Heo Im là thần y. Vì đã làm được việc nên tối đó Heo Im được cho ăn thịt. Anh đang háo hức thèm thuồng thì Jeon Kyung trở về. Thấy cô không ăn anh cũng buồn ngang. Rồi tới đêm cả hai người đều đói bụng. Jeon Kyung liền nấu mì cho Heo Im ăn cùng. Ăn xong cả hai cùng xem phim. Người Joseon lần đầu được xem vô tuyến trông thấy ma lại cứ hét toáng cả lên. Heo Im xem phim say mê tới mức muốn chui cả vào tivi. Xem mải miết tới cả khi ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau trời chưa sáng hẳn anh đã dậy quét dọn. Tiếng chổi tre đánh thức Jeon Kyung tỉnh giấc. Trông cô ngái ngủ bước ra Heo Im thấy là lạ. Nhưng anh lại khen cô xinh đẹp khiến Jeon Kyung ngượng ngang. Một ngày ở nhà Jeon Kyung có dịp nhìn nhận tính cách của Heo Im nhiều hơn. Anh quả thực là một người đàn ông vô tư và tốt bụng. Chính vì vậy Jeon Kyung cũng mở lòng hơn. Cô liền rủ Heo Im đi siêu thị với mình. Thế là người Joseon lần đầu được đi siêu thị.
Với Heo Im mọi thứ đều thú vị, ngay đến cả cái xe đẩy cũng là một cái gì đó vô cùng cuốn hút đối với anh. Đã thế chỗ này còn cho ăn đồ ăn miễn phí nữa. Thì ra thời hiện đại lại thích như thế. Sau cùng Heo Im đòi Jeon Kyung mua cho mình một chiếc áo. Chỉ ít anh cũng nên ăn mặc hiện đại một tí. Sau đó cả hai ngồi tâm sự bên vệ đường. Hỏi ra mới biết Heo Im cũng có hoàn cảnh giống như Jeon Kyung. Cả hai đều đã mất đi bố mẹ ngay từ khi còn bé. Khi cả hai trở về nhà thì phòng khám đã có khách tới. Người phụ nữ lớn tuổi vốn bị tai biến liệt nửa người bấy lâu nay. Thấy vậy ông chú Trầm Hương liền cho Heo Im vào khám chữa. Anh liền rút cây kim bí truyền của mình ra. Một châm rồi hai châm. Miệng anh vẫn không ngừng động viên bệnh nhân. Điều kỳ diệu như phép màu đã xảy ra khi bà cụ đã lấy được cảm giác ở chân. Bà cùng con dâu vui mừng khôn xiết. Thế nhưng cô con dâu của bà lại vui tới mức lên cơn đau tim mà ngất xỉu. Jeon Kyung lập tức gọi cấp cứu. Nhưng ngay khi vừa ra đường cô lại thấy một người bị tai nạn. Đầu óc của Jeon Kyung bỗng nhiên quay cuồng. Ký ức đau khổ khi con nhỏ bỗng quay về trong tâm trí cô. Thấy Jeon Kyung không ổn, Heo Im liền tới đưa cô vào trong. Anh ân cần hỏi han cô. Nhưng Jeon Kyung lại bảo cô bị như vậy là tại anh rồi bảo Heo Im hãy biến mất khỏi tầm mắt của cô. Không ngờ Heo Im lại biến mất thật. Khi Jeon Kyung trở về nhà thì anh đã không còn ở đó nữa. Cũng không ai biết anh đã đi đâu. Lúc này Jeon Kyung mới nhận ra bản thân đã phạm sai lầm nghiêm trọng. Heo Im từ lâu đã trở thành một thói quen của cô mất rồi. Giờ đây trong ngôi nhà này ở đâu cũng có hình ảnh của anh. Nhiều ngày sau Jeon Kyung tới dự lễ ra mắt bộ phận VIP của Viện Đông Y. Cô vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy người được bổ nhiệm làm bác sĩ chính lại có dung mạo giống hệt Heo Im. Nhưng đó không phải người giống người, mà đó chính là Heo Im trong diện mạo của một người hiện đại. Hóa ra là hôm trước sau khi bị Jeon Kyung đuổi đi, Heo Im đã được ông viện trưởng tìm đến. Ông viện trưởng còn cấp cho anh hẳn một căn hộ, bởi ông biết anh chính là lang y Heo Im của thời Joseon. Bỏ qua chuyện tại sao người hiện đại lại tin chuyện xuyên không thì Heo Im được cải tổ về ngoại hình thật là ngoạn mục. Không những thay đổi ngoại hình mà người vừa du hành từ Joseon tới đây lại có bằng cấp vô cùng đáng nể. Jeon Kyung ngồi bên dưới mà không tin vào mắt mình. Sau nhiều ngày không gặp mà đột nhiên Heo Im thành tiến sĩ ngành y từ lúc nào không hay. Không những vậy, ông viện trưởng còn vô cùng ưu ái mà dẫn anh đi gặp vụ trưởng để giới thiệu. U Seok đứng bên thì vô cùng cay con chim cú. Mãi sau Jeon Kyung mới được nói chuyện với Heo Im. Jeon Kyung tự hỏi làm sao Heo Im vào được đây. Anh liền đưa cho cô xem thẻ hành nghề của mình. Điều này khiến Jeon Kyung càng nghi ngờ. Rốt cuộc vì lý do gì mà ông viện trưởng lại tốt với anh đến thế. Nhưng Heo Im không thèm nghĩ nhiều. Quan trọng là giờ anh đã được làm bác sĩ. Đã vậy lại còn được biết thêm nhiều loại máy móc hiện đại. Mỗi ngày chỉ việc ngồi ngay ngắn chỉnh tề chờ đợi bệnh nhân đến. Không bao lâu sau Heo Im đã được đón bệnh nhân đầu tiên. Nhìn một cái Heo Im đã biết người đàn ông bị xoang. Anh liền tiến hành châm cứu một kim ở đây và ở đây. Ngay lập tức người bệnh nhân hết xoang thật. Cơ mà máu mũi anh ta lại cứ chảy mãi không ngừng. Tới lúc U Seok vào kiểm tra mới biết bệnh nhân bị khó đông máu. Heo Im lại không biết đọc tên bệnh án kiểu Tây hóa. Vì vậy mà từ ngày hôm sau chẳng ma nào dám tới chỗ anh khám nữa. Rảnh quá hóa rồi Heo Im lại tự diễn vai bác sĩ dù chẳng có bệnh nhân. Hết diễn trò anh lại chuyển qua khám phá rèn cửa. Cứ nhàn mãi vậy cũng không ổn. Heo Im liền đi qua chỗ bệnh nhân đang chờ bắt mạch đọc bệnh luôn cho người ta. Sau đó anh đưa danh thiếp của mình cho họ. Thế là một loạt bệnh nhân lại kéo qua chỗ anh. Nhưng để không phạm sai lầm nữa, Heo Im liền tìm Jeon Kyung để hỏi về thuốc tây. Được cô lý giải một lần là từ đó hễ có cái gì không hiểu anh lại chạy đi tìm Jeon Kyung dù cô có đang làm gì đi nữa. Tối về Heo Im cũng không ngừng tìm hiểu các thuật ngữ y học hiện đại. Vài ngày sau bệnh viện của Heo Im đón một vị khách VIP. Vị chính khách này chẳng hiểu sao lại bị câm đột ngột không nói được. U Seok liền xung phong được khám chữa cho ông ta. Có điều chẳng biết ăn học bên Tây thế nào. Anh châm kim nào là ông chính khách đau kim đó. Chịu đau cả buổi nhưng lại không khỏi khiến ông chính khách nổi điên. Lúc này Heo Im mới lên tiếng. Heo Im hứa rằng anh sẽ chữa được dứt điểm cho ông ta. Nếu thất bại anh sẵn sàng nghỉ việc. Tất nhiên anh chẳng thể nghỉ việc, vì anh vừa bắt bệnh đã đoán đúng các triệu chứng của chính khách. Sau đó anh rút bao kim của mình ra châm lên các huyệt đạo. U Seok đứng bên nhìn không chớp mắt, còn ông chính khách lập tức giãn cơ mặt. Không những vậy ông còn nói được trở lại. Điều này khiến uy tín của Heo Im càng tăng cao. Tỷ lệ thuận luôn với cả uất hận của U Seok cũng tăng cao. Tình cờ Jeon Kyung đi qua thấy cảnh Heo Im được vị chính khách bắt tay đầy tín nhiệm. Cô đang mừng cho anh thì ông sếp của cô đi tới. Ông bảo nếu Heo Im tiếp tục như vậy thì sẽ bị lòng tham cuốn trôi. Điều này chợt khiến Jeon Kyung có dự cảm chẳng lành. Tối đó hai người gặp nhau. Jeon Kyung khuyên Heo Im nên từ bỏ nhưng anh lại bảo cô nên tin tưởng con người của anh. Hai người đang nói chuyện thì đột nhiên có một đám côn đồ ập tới. Thứ bọn chúng muốn là tính sổ với Jeon Kyung. Chuyện là vài ngày trước bệnh viện của cô đón một lúc 2 ca cấp cứu. Hai người đâm nhau dẫn tới đôi bên cùng nguy kịch. Jeon Kyung phụ trách phẫu thuật cho tên đại ca, còn tiền bối của cô phụ trách cấp cứu cho người đàn ông bị thương nặng ở đùi. Jeon Kyung tiến hành phẫu thuật suôn sẻ. Trong lúc phẫu thuật cô nhận ra có điểm không đúng liền đi qua phòng phẫu thuật của tiền bối nhìn vết thương của người đàn ông còn lại. Khi cô ra ngoài báo tin cho người nhà thì cảnh sát cũng đã có mặt ở đó. Lúc này đám côn đồ đang tranh cãi với vợ người đàn ông.
Chúng liên tục đổ lỗi cho người đàn ông đã đâm đại ca của chúng trước. Vốn Jeon Kyung đã hết trách nhiệm định rời đi nhưng cô không nhịn được sự hống hách của đám côn đồ. Thế nên cô liền quay lại lý giải kỹ hơn cho cảnh sát. Hướng dao người đàn ông đâm tên đại ca vốn không phải là hướng dao gây nguy hiểm đến tính mạng. Trong khi đó người đàn ông bị chém đứt động mạch đùi, vốn có chữa thế nào vẫn sẽ không thể đi lại bình thường được nữa. Lời này của cô trực tiếp buộc tội tên đại ca khiến đám côn đồ ghim thù từ đó. Bọn chúng dồn Heo Im và Jeon Kyung tới một con đường vắng. Cả hai đều là bác sĩ nên ngoài chữa bệnh thì họ không biết làm gì. Nhưng Heo Im lại vô cùng am hiểu về huyệt đạo. Chỉ với vài chiêu anh đã khiến đám côn đồ sụi lơ. Nhưng lúc cả hai chuẩn bị bỏ chạy thì Heo Im phải hứng một cú đánh của chúng. Trong nháy mắt hai người lại xuyên về thời đại Joseon. Chưa kịp định thần thì họ đã bị đám lính người Nhật phát hiện. Không nói nhiều chúng quyết định thủ tiêu cả hai người. Được cái Jeon Kyung lúc nào cũng đem theo đồ phòng thân. Lần này lại là súng điện. Đám lính Nhật chưa hiểu gì nhưng khi lao vào thì đã bị giật tới tê tái. Sau đó cô ném bình xịt cay cho Heo Im. Hai người song kiếm hợp bích xử lý cả đám lính rồi bỏ chạy. Sau khi thoát khỏi đó hai người mới phân tích. Lúc này họ mới nhận ra bản thân đã trở về đúng giai đoạn chiến tranh. Tin sốc khiến Jeon Kyung sụi lơ. Hai người chẳng biết làm sao liền nằm nghĩ cách trở về. Heo Im chợt nhận ra rằng cứ mỗi lần chuẩn bị đi chầu Diêm Vương anh lại xuyên không. Jeon Kyung như thấy được ánh sáng của đảng liền đi tìm một cục đá to đùng chĩa thẳng vào đầu Heo Im. Nếu đã vậy thì chi bằng anh ngỏm củ tỏi thêm lần nữa đi. Nếu đá nặng quá thì dùng dao phẫu thuật của tôi cũng được. Chỉ một phát ngay tim là chúng ta sẽ được trở về. Heo Im nhát cái đương nhiên không dám làm chuyện đó. Lỡ xui rủi không xuyên khôn mà xuyên hẳn xuống địa ngục thì sao? Hai người đang đôi co thì nghe thấy tiếng kêu cứu gần đó. Khi họ đi tới thì phát hiện ra đó là một người Hàn phản quốc. Điều này khiến Heo Im từ chối cứu hắn. Anh không muốn cứu người đã phản bội đồng bào. Nhưng Jeon Kyung lại khuyên anh rằng bọn họ là bác sĩ. Đã là bác sĩ thì không được khước từ bất kỳ bệnh nhân nào, dù cho họ là phản tặc đi chăng nữa. Heo Im không đồng ý mà bỏ đi. Thế nhưng Jeon Kyung vẫn không từ bỏ. Cô chủ động chữa trị cho tên phản tặc. Đi được một đoạn Heo Im cũng không nỡ bỏ Jeon Kyung ở lại một mình. Anh lại quay trở lại khám bệnh cho tên phản tặc. Sau đó anh rút kim đâm vào huyệt đạo của hắn. Tên phản tặc lập tức lấy lại được cảm giác ở chân của mình. Sau đó hắn đa tạ hai người bọn họ. Để trả ơn hắn tiết lộ cho Heo Im tin mật rằng 15 ngày nữa quân Nhật sẽ càn quét quê hương anh. Sau khi biết tin này Heo Im không thể trở về hiện đại ngay được. Anh cần tới cứu người gia nhân thân cận của mình. Thấy Heo Im chân thành như vậy Jeon Kyung cũng đồng ý ở lại. Hai người lập tức khoác lên mình bộ đồ cổ trang. Sau đó Heo Im lập tức trở về viện tìm gia nhân của mình. Chưa tìm được người nhưng anh đã nghe được đám người trong viện nói chuyện. Họ nói rằng chiến tranh đã tới và nhà vua cùng các quan lại trong triều đã bỏ trốn hết rồi. Bên này Jeon Kyung đã gặp được Jano của anh. Hai người vừa ra để gặp lại Heo Im thì tên Jeha đã kéo quan binh tới. Hắn vốn không ưa Heo Im nên lập tức kéo anh đi rồi tống anh vào nhà lao. Ở đây Heo Im gặp lại vị ngự y ngày trước gọi mình vào cung. Nhờ anh run tay trong lúc chữa bệnh cho hoàng thượng mà ông ta cũng bị nhốt ở đây. Thế nhưng chẳng lâu sau ông ta đã được thả ra. Trước khi rời đi ông không quên dặn dò Heo Im. Ông hỏi anh trải nghiệm ở nơi có nền dân chủ thấy thế nào. Đừng quên mục đích ban đầu của ngươi khi làm thầy lang. Đừng để đồng tiền làm mờ con mắt. Lời của ông khiến Heo Im khờ ngang. Lời ông ta nói như thể ông ta biết về chuyện xuyên không vậy. Bên này Jeon Kyung lại đang bị giam lỏng trong một gian nhà có vẻ khá giàu. Thì ra tên Jeha mê mẩn cô nên đã bắt cô về đây. Lúc này ba cái thứ phòng vệ của cô lại chẳng dùng được nữa. Vốn Jeon Kyung định bỏ chạy nhưng cô cần biết thông tin về Heo Im. Hết cách cô đành giả đò thùy mị ngồi mồi chuyện với tên Jeha. Tên này được cái hám gái nên đã kể tường tận chuyện Heo Im bị nhà vua hạ tội gì. Hắn còn mê cô tới mức còn giữ lại đôi giày mà Jeon Kyung đánh rơi đợt trước. Hắn không ngờ Jeon Kyung chỉ cần có thứ gì trong tay thì thứ đó thành vũ khí ngay. Cô cầm chiếc giày rồi cho hắn nếm mùi vị của cao su. Sau đó cô chạy nhanh ra bên ngoài tìm đường tới chỗ Heo Im. Bên ngoài cô Jano của Heo Im cũng đã đợi sẵn. Đang trên đường đi thì đột nhiên có người lạ mặt tới tìm cô. Anh ta dẫn cô tới chỗ của vị ngự ban nãy. Ông gặp cô rồi đưa cho cô một chiếc túi da giống cái cô đang dùng. Thì ra vị ngự y này cũng đã từng xuyên không. Trước khi để cô rời đi ông ngự y nhắn nhủ Jeon Kyung rằng cô với Heo Im có mối lương duyên không thể cắt bỏ. Thế nên cô hãy ở bên để ngăn cậu ấy rơi vào những cạm bẫy khôn lường. Cạm bẫy lớn nhất của đời người chính là quyền lực. Bởi lẽ Heo Im vốn luôn trải qua sự bất công vì quyền lực. Anh vốn là con của một nô lệ, nên dù có là thần y thì anh vẫn luôn luôn nằm ngoài danh sách chọn lựa của quan trên. Vì là con của nô lệ nên anh luôn nhận được những lời xì xầm bên tai. Ở thời đại của anh nô lệ còn chẳng bằng súc vật. Đang mông lung trong ngục thì Heo Im được thả. Nhà binh phán đang cần anh tới đó một chuyến. Nhưng khi Heo Im ra ngoài mới biết tin này là do tên Jano này bịa ra. Một nô lệ cả gan báo giả lệnh của chủ nhân là vì lý do gì? Thì ra anh trai của hắn vì ăn hồng mà trúng độc. Thế nên giờ hắn cần tới sự cứu giúp của Heo Im. Heo Im biết bản thân không thể chữa được. Nếu chuyện này bị phát hiện thì anh trai của hắn sẽ ngỏm củ tỏi sớm hơn cả trúng độc. Bởi ở thời đại này nô lệ không được khám chữa bệnh như thế. Nô lệ chỉ được sinh ra và ra đi như vậy thôi. Thế nhưng tên Jano vẫn ngồi đó năn nỉ ỉ ôi Heo Im. Thân làm thầy y Heo Im thấy chất không thể không cứu.
Thế nên Heo Im liền bắt tay vào việc chữa trị cho anh trai tên Jano. Cơ mà không có may mắn nào tới với họ. Lão binh phán đã phát hiện ra hành vi này. Lập tức hắn gông cổ cả ba người ra ngoài. Hắn cuốn người anh trai còn đang đau bệnh vào một cái chiếu đay lớn. Sau đó hắn cho Jano liên tục đánh người anh trai. Heo Im ở một bên bất lực với chính mình. Cuối cùng anh phải tận mắt chứng kiến người anh trai tên Jano ngỏm củ tỏi tại chỗ. Tên Jano phẫn nộ tính sống mái một phen với lão binh phán, nhưng nô lệ vốn chỉ là một cái móng chân của giới quý tộc. Thấy vậy Heo Im liền dập đầu van xin lão binh phán, anh nguyện làm chó cho ông cả đời, chỉ xin ông đừng hãm hại tên Jano. Lão binh phán đắc ý vô cùng. Cuối cùng lão nhốt cả hai vào ngục. Toàn cảnh này bị Jeon Kyung một bên trông thấy hết. Giờ thì cô đã hiểu con người của Heo Im rồi. Để giải cứu Heo Im, Jeon Kyung và cô Jano của anh đã song kiếm hợp bích để cướp ngục. Nhưng khi Jeon Kyung thấy anh Heo Im mặt đã chẳng còn cảm xúc. Sau đó anh nắm lấy tay cô rồi nhờ tên Jano đưa mình đi chầu Diêm Vương. Đúng như dự đoán, Heo Im và Jeon Kyung đã trở về hiện tại. Thế nhưng anh lại lạnh lùng đoạn tuyệt quan hệ với Jeon Kyung. Anh bảo cô hãy né mình ra nếu không muốn gặp rắc rối tương tự. Nói rồi Heo Im quay lưng vô tình rời. Đi đứng trên cầu anh nghĩ tới lời của ông ngự y lần trước. Anh nhận ra mọi chuyện đều bắt nguồn từ bộ kim châm này. Heo Im lập tức ném bao kim xuống sông. Anh cũng từ bỏ luôn sứ mệnh lang y của mình, mà thay vào đó là tìm tới ông viện trưởng chọn làm bác sĩ cho giới tài phiệt. Chỉ cần con đường nào có tiền và quyền thì anh sẽ đi. Ngày hôm sau anh trở lại với công việc của mình. Mặc dù có bắt gặp Jeon Kyung trên đường nhưng anh lại vờ như không quen. Dù cô ra sức bắt chuyện nhưng Heo Im đều lạnh lùng cự tuyệt, bởi vì con đường anh đi từ giờ không giống cô nữa. Sau đó Heo Im liền được đưa đến một biệt thự rộng lớn. Nhiệm vụ của anh là chữa trị cho đứa con trai bị nghẹo của một chủ tịch. Vừa nhìn cậu thanh niên anh đã biết cậu ta bị nghẹo mai thúy, hơn nữa còn bị tâm bệnh nhiều hơn là nghẹo. Heo Im sau khi trần mạch thì bắt đầu châm cứu. Con trai chủ tịch nhanh chóng lấy được bình tĩnh và thở đều. Điều này khiến ông chủ tịch vô cùng hài lòng về anh. Tiếp đó là tới ca bệnh của cô con gái lớn của một gia đình giàu có. Heo Im cũng nhanh chóng chữa trị thành công. Tiếp đến là một chủ tịch tỉnh mắc chứng mồ hôi tay rồi con trai của bộ trưởng bị nghiện game. Tất cả các ca bệnh Heo Im đều chữa trị thành công. Tiền tài, danh vọng và ô tô anh đều có trong tay. Nhưng vật chất nhiều thế nào anh cũng đều thấy không vui. Thậm chí khi gặp lại bà cụ vốn luôn nhận anh là con trai Heo Im cũng coi như không quen. Giờ đây anh đã hoàn toàn trở thành một kẻ vô cảm. Hôm nay anh lại tới chữa trị cho con trai vị chủ tịch giàu có kia. Nhưng ai mà có ngờ trong lúc lơ là cậu ta đã đâm Heo Im một nhát rồi nhân cơ hội bỏ trốn. Chưa chạy được bao xa thì cậu ta lên cơn đau tim ngất xỉu. Cậu con trai chủ tịch lập tức được đưa tới bệnh viện của Jeon Kyung. Việc con trai bị nghẹo lộ ra khiến ông chủ tịch phát điên. Ông yêu cầu Heo Im phải chịu trách nhiệm về chuyện này. Sau khi nhận tin, Heo Im liền tới tìm Jeon Kyung hỏi thăm tình hình của cậu con trai chủ tịch. Sau đó xin Jeon Kyung cho cậu ta xuất viện. Thế nhưng cậu thanh niên này đang bị tổn thương tim trầm trọng. Xuất viện đồng nghĩa với việc sẽ đi chầu Diêm Vương. Nhưng Heo Im không quan tâm lời Jeon Kyung nói. Đội vệ sĩ lập tức tới cưỡng chế cậu con trai chủ tịch về. Thấy vậy Jeon Kyung liền đứng ra ngăn cản nhưng Heo Im lại đi tới. Anh dùng điểm yếu về nỗi sợ để gạt bỏ tư cách bác sĩ của cô. Cách đây không lâu khi nhìn người bệnh nhân bị rạch đùi hôm nọ, Jeon Kyung chợt nhớ về một ký ức nào đó khiến toàn thân cô run lên rồi khó thở. Cảnh đó đã bị Heo Im trông thấy. Chỉ không ngờ anh lại dùng chính điểm yếu đó để chống lại cô. Jeon Kyung đứng hình mất 5 giây. Cô không dám tin vào những gì bản thân vừa nghe thấy. Người lạnh lùng trước mắt cô không còn là Heo Im nữa rồi. Thực ra Heo Im làm như vậy là vì anh sợ vị chủ tịch kia sẽ thủ tiêu Jeon Kyung. Thế nhưng người ngoài nhìn vào anh lại chẳng khác nào tên khốn. Đã vậy khi về tới nhà, tên chủ tịch còn ném cho anh cọc tiền rồi đuổi đi. Dù ở thời đại nào thì kẻ có tiền vẫn thật hống hách. Tiền vàng xe cộ Heo Im đều đã có đủ cả nhưng niềm vui thì không. Mà kể cả anh có giàu tới mấy thì đám người kia vẫn không xem anh ra gì. Lúc nào Heo Im lại nhớ về những kỷ niệm với Jeon Kyung. Không nhịn được anh đi về khu phòng khám. Tính định nhìn mọi người từ xa thôi nhưng không ngờ anh lại gặp bà lão hàng xóm. Qua lời bà lão anh mới biết bà cô nhận anh là con trai đang bị bất tỉnh gần đó. Bà lên cơn đau tim khi đang trên đường đem thuốc bổ tới cho anh. Heo Im lập tức chạy tới đó. Anh định châm cứu cho bà nhưng túi kim châm anh đã ném đi rồi còn đâu. Heo Im bất lực kêu gọi sự giúp đỡ của người khác. Cũng may lúc này Jeon Kyung đã tới kịp. Bà lão lập tức được đưa đi cấp cứu. Heo Im vô cùng lo lắng cho sức khỏe của bà. Lúc này Heo Im cũng mới gặp lại Jeon Kyung. Anh nói ra lời xin lỗi vì đã tổn thương cô ngày hôm qua. Không ngờ Jeon Kyung lại không hề giận anh, bởi hơn tất cả cô hiểu anh là con người như thế nào. Cô sẽ tin tưởng và chờ đợi anh. Nói rồi Jeon Kyung đưa cho Heo Im 2 viên kẹo coi như an ủi anh. Heo Im nói ra những lời từ đáy lòng mình. Trong mắt anh cô chính là nữ bác sĩ tài giỏi nhất. Hôm nay anh lại tới chữa trị cho tên con trai ông chủ tịch. Lần này cậu ta có vẻ ngoan ngoãn hơn trước. Cậu ta đã chịu tiếp nhận điều trị theo lời khuyên của anh. Thì ra hôm trước trên đường đưa cậu ta về, Heo Im đã dạy cho cậu ta một bài học. Nếu muốn đạt được tự do thì bản thân phải có sức khỏe. Cuối cùng cậu con trai cũng quyết định nói ra mọi chuyện với bố của mình. Cuối cùng cậu cũng được bố đưa đến viện của Jeon Kyung để chữa trị. Heo Im mãn nguyện rời đi.
Thoát khỏi căn biệt thự, anh cũng trở lại với dáng vẻ khùng điên mọi khi của mình. Thì ra hôm nay Heo Im có hẹn với một người quan trọng. Đó chính là cô tiểu thư bị bệnh tim hôm trước. Cô bé giờ đã khỏe mạnh như bạn bè đồng trang lứa. Cô bé còn nói chuyện với Heo Im như người lớn. Sau đó cô bé dạy Heo Im cách đi xe đạp, còn tư vấn cho anh chuyện tình trường. Rồi cô bé đưa anh đi mua quà cho Jeon Kyung rồi dạy anh cách tỏ tình. Sau khi giúp anh làm được những điều đó, cô bé tạm biệt Heo Im. Anh không hề biết rằng ngay sau khi chào tạm biệt, cô bé lại lên cơn đau tim dữ dội. Tới lúc Jeon Kyung đón xe cấp cứu chở cô bé thì tình trạng của cô bé đã không ổn. Cô tiểu thư lập tức được đưa vào phòng phẫu thuật. Jeon Kyung vô cùng lo lắng cẩn thận thực hiện phẫu thuật. Bên ngoài Heo Im như phát điên. Anh không ngừng la hét nói cô bé hãy kiên cường lên. Ca phẫu thuật cuối cùng cũng hoàn thành. Nhưng Jeon Kyung không kết thúc ngay mà chờ tới khi tim của cô bé ổn định. Chỉ không ngờ trái tim nhỏ bé lại không thể vượt qua. Dù Jeon Kyung ra sức hồi tim nhưng phép màu đã không xảy ra lần nữa. Cô bé đã rời đi với 2 dòng nước mắt. Jeon Kyung đành phải nghẹn ngào thông báo án tử cho bố mẹ của cô bé. Mẹ cô bé như chớt lặng không ngừng trách cứ Jeon Kyung. Dù là vậy nhưng Jeon Kyung cũng không trách bà. Cô vô cùng thấu hiểu với tấm lòng của người làm mẹ. Jeon Kyung như người vô hồn trở về phòng. Lúc này cô mới ngồi thụp xuống mà khóc. Heo Im bên ngoài chỉ biết lặng yên nghe tiếng khóc của cô. Nhận được điện thoại của ông viện trưởng cử đi khám nhưng Heo Im từ chối. Anh không thể để mặc Jeon Kyung đang mất hết hy vọng sống một mình. Mà hôm nay Jeon Kyung cũng đã nhớ ra cái ký ức khiến cô luôn sợ những vụ tai nạn. Đó chính là cô đã có mặt trong khoảnh khắc bố mình rời xa nhân thế. Ngày đó bố cô đã chở cô đi ăn gà rán. Trên đường đi cô đã làm rơi chú gấu bông. Khi ông trở lại nhặt cho con gái đã không may bị một chiếc xe tông trúng. Jeon Kyung đã tận mắt chứng kiến bố mình rời đi như thế. Trong lúc tâm trí bấn loạn, Jeon Kyung liền bỏ đi. Ra tới cửa cô gặp U Seok. Anh ta liền chở cô đi trong sự lo lắng. Ký ức năm xưa bóp nghẹt trái tim cô khiến Jeon Kyung không thở được. Khi cô xuống xe thì Heo Im cũng đã đi tới. Anh tính an ủi cô nhưng bị U Seok cản lại. Tới khi Jeon Kyung chạy ra giữa đường, Heo Im mới không màng nguy hiểm chạy ra ôm lấy cô. Rồi chiếc xe tải cứ thế tông thẳng vào hai người. Lần này thì U Seok hoảng thật rồi, vì hai người đã biến mất ngay trước mắt anh. Như mọi khi hai người họ lại trở về thời Joseon. Kỳ lạ là Bao Kim Châm cũng đã trở lại với Heo Im. Thế nhưng lúc này khuôn mặt Jeon Kyung đã tái nhợt đi. Cô không thiết tha gì sự sống nữa. Heo Im an ủi cô rồi vào thành tìm đồ ăn. Lúc này có 2 đứa trẻ lấp ló nhìn Jeon Kyung đầy tò mò. Dù chẳng biết cô từ hành tinh nào tới nhưng 2 đứa bé vẫn nhường nắm cơm cuối cùng cho cô. Sau khi nhận nắm cơm, Jeon Kyung thấy ấm lòng hẳn ra. Lúc này Heo Im cũng đã trở lại. Anh đem cho cô một ít thuốc bổ. Sau khi uống xong, hai người đang định vào thành thì từ xa đã thấy bách tính rơi vào cảnh lầm than. Không xong rồi, quân Nhật đã tràn vào thành. Chúng thẳng tay sát hại người dân vô tội rồi còn bắt các bé gái đi. Jeon Kyung trông thấy 2 đứa bé ban nãy đang trốn gần đó. Cô liền lo lắng tính đi ứng cứu thì Heo Im ngăn lại. Nói rồi một mình anh đi cứu 2 đứa trẻ. Khó khăn lắm mới bỏ trốn được thì bọn Nhật đã chặn đường của 4 người. May mắn là trong số đó có tên phản tặc mà 2 người cứu giúp hôm nọ. Thế nhưng hắn không thả họ đi mà bắt cả mấy người về doanh trại. Thì ra tên phản tặc có người huynh đệ bị thương nặng cần tới y thuật của Heo Im. Vì sự an nguy của Jeon Kyung và 2 đứa trẻ nên Heo Im đành phải ra tay cứu kẻ thù lần nữa. Chẳng bao lâu sau, tên huynh đệ kia đã tỉnh lại. Tên phản tặc cảm ơn Heo Im rối rít rồi thả cho 4 người rời đi. Thế nhưng cấp dưới người Nhật của hắn lại không đồng tình. Hắn ta liền ôm súng ra nã đạn về phía nhóm Heo Im khiến cậu bé đi cùng trúng đạn bất tỉnh. Tên phản tặc phải rút kiếm ra đe dọa tên người Nhật mới chịu dừng tay. Nhóm Heo Im lập tức rời đi tìm chỗ chữa trị cho cậu bé. Họ may mắn gặp 2 nhà sư trên đường rồi được họ dẫn tới ngôi chùa gần đó. Nhìn vết thương, Heo Im vô cùng ngạc nhiên. Jeon Kyung thì rất am hiểu vết thương này. Vấn đề là hiện giờ ám ảnh về ca phẫu thuật đã khiến Jeon Kyung không dám cầm dao mổ nữa. Heo Im ở bên động viên và nói về tình hình cấp bách hiện tại. Sau đó cả hai bắt đầu cuộc phẫu thuật đầu tiên tại Joseon. Trước tiên Heo Im châm cứu để gây tê cho cậu bé. Sau khi anh châm 10 cái kim khắp lưng cậu thì Jeon Kyung bắt đầu dùng chiếc dao mổ của mình cẩn thận gắp viên đạn ra. Sau đó cô khéo léo khâu vết thương lại. Cuối cùng Heo Im đắp thuốc lá lên cho cậu bé. Ca phẫu thuật kết thúc thành công ngoài mong đợi. Jeon Kyung cũng đã vượt qua được nỗi sợ. Tối đó cô ngồi ngắm nghía lại dao mổ của mình. Heo Im liền đi tới an ủi cô. Anh nói rằng Jeon Kyung là nữ y sĩ giỏi nhất anh từng biết và cô còn xứng đáng với danh hiệu lang y hơn cả anh. Jeon Kyung nghe những lời này thì vô cùng cảm động. Cô tựa vào vai Heo Im chọn cách tin tưởng anh. Sau ngần ấy thời gian, tình cảm của cả hai đã tăng lên không ít. Ngày hôm sau 4 người bọn họ lên đồi xuống núi. Nhìn họ chẳng khác nào một gia đình hạnh phúc. Thế nhưng khi đưa 2 đứa trẻ về tới làng của chúng thì khung cảnh ở đây còn tang thương hơn bộn phần. Toàn bộ người dân đều đã bị quân Nhật sát hại sạch sẽ. Chỉ còn một vài người sống sót nhưng đều đã bị thương nặng. Vậy là Heo Im và Jeon Kyung quyết định ở lại chữa trị cho họ. Lúc này Jeon Kyung chợt nhớ lại lời nói của ông ngự y hôm trước. Tự nhiên cô muốn hỏi ông ta một điều. Cô liền ngỏ ý rủ Heo Im đi tìm ông lão. Dù tình thế hiện giờ vô cùng nguy hiểm nhưng Heo Im vẫn đồng ý đưa cô đi tới nhà ông ngự y.
Thật không ngờ ở đây họ lại gặp lại cô gia nhân của Heo Im. Cơ mà tay bắt mặt mừng chưa được lâu thì họ lại vô tình bị lão binh phán bắt gặp. Lão ta vừa gặp Heo Im đã bắt anh đi theo để phục vụ chữa trị cho mình. Thấy Heo Im không tuân lệnh, lão liền hạ lệnh đưa anh đi chầu Diêm Vương. Thế là Heo Im bị đâm giữa tim ngay trước mắt Jeon Kyung. Cô cố gắng chạy tới bên anh thì cũng bị chúng chém một nhát sau lưng. Cả hai cố chạm vào tay nhau nhưng không kịp nữa rồi. Heo Im đã biến mất, anh đã xuyên không về thế kỷ 21. Anh tỉnh lại ngay giữa đại lộ nhưng lại không có Jeon Kyung bên cạnh. Heo Im lập tức tìm cách ngỏm củ tỏi lại một lần nữa nhưng không ai giúp anh cả. Anh được đưa vào viện cấp cứu. Ở đây Heo Im lại tiếp tục tìm cách ngỏm củ tỏi để quay về thời Joseon. Cuối cùng anh bị trói cả tay và chân vào giường. Lúc này U Seok đi tới hỏi chuyện anh về Jeon Kyung. Heo Im liền nhờ U Seok cởi trói cho mình. Biết tin Jeon Kyung đang gặp nguy hiểm, U Seok liền làm theo. Tại đây anh được một phen tận mắt chứng kiến Heo Im tự lấy kim đâm thủng tim mình. Lần này U Seok đã không còn bình tĩnh như trước. Anh vừa thấy một con người bằng da bằng thịt biến mất ngay trước mắt mình. Nhưng khi Heo Im trở lại Joseon thì không thấy Jeon Kyung đâu. Lúc này Jeon Kyung đang được dưỡng thương trong một căn phòng ấm áp. Hóa ra là ban nãy ông ngự y đã tới cứu và chữa trị cho cô. Nhân cơ hội gặp lại Jeon Kyung cũng muốn hỏi ông rằng ông từng xuyên không tới hiện đại thế nào. Thì ra cũng giống như Heo Im. Vị ngự y này từng chữa trị cho người bệnh thất bại cho nên nghĩ dại. Nhưng ông không ngỏm củ tỏi mà xuyên không tới 500 năm sau. Lúc ông đang ngơ ngác không biết chuyện gì xảy ra thì đã nghe thấy tiếng khóc của Jeon Kyung bên cạnh thi thể bố cô. Khi đó ánh mắt của cô đã khiến vị ngự y mủi lòng. Sau đó ông đưa cô về nhà ông nội để chữa trị cho cô. Thế nhưng mới chữa được một nửa thì cô đã quên đi mọi ký ức. Ông nghĩ rằng khi tìm thấy người cô tin tưởng cô sẽ nhớ lại mọi thứ. Giờ thì người đó đã xuất hiện rồi, không ai khác đó chính là Heo Im. Gặp lại cô, Heo Im sốt sắng hỏi han. Anh ôm chầm lấy Jeon Kyung hứa sẽ không bao giờ bỏ rơi cô nữa. Ngay sau đó cả hai trở về thời hiện đại. Heo Im bế Jeon Kyung như thể cô sắp thăng thiên rồi đòi bác sĩ phải kiểm tra cho cô ngay lập tức. Đã vậy anh còn không cho bác sĩ làm Jeon Kyung đau. Sáng hôm sau cả hai còn nằm ôm nhau ngủ ngay trên giường bệnh. Heo Im lo lắng từng ly từng tí cho Jeon Kyung. Sơ hở là gọi, sơ hở là hỏi khiến y tá phát bực. Tối đó cả hai lại ngồi nhìn nhau lần nữa. Heo Im chỉ cho Jeon Kyung biết các huyệt trên cơ thể. Rồi cả hai chạm ánh mắt thâm tình của nhau. Cuối cùng hai người đã trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào. Từ khi có tình yêu, Jeon Kyung làm việc năng suất hẳn ra. Thậm chí vết thương còn chưa khỏi mà cô đã đi làm trở lại. Heo Im cũng phấn khởi chẳng kém. Lúc khám cho bệnh nhân chạm vào cằm người ta lại nhớ về nụ hôn đêm qua. Suýt chút nữa anh đã hôn luôn bệnh nhân nam đang nằm trước mặt. Thế nhưng anh vẫn phải làm việc cho ông viện trưởng. Điểm đến hôm nay là nhà của một chủ tịch khác. Vừa tới Heo Im đã thấy lão ta trân trọng mấy bình rượu quý trong khi xem người giúp việc như đồ bỏ đi. Thế là Heo Im đem mấy bình rượu đổ đi hết. Anh bảo chúng có độc đối với sức khỏe của lão chủ tịch. Đã vậy anh còn rót rượu cho mấy cô giúp việc uống. Điều này khiến lão chủ tịch tức của tới tăng sông. Ông viện trưởng tức nổ mắt còn Heo Im lại vô cùng hả hê. Bên này Jeon Kyung vừa thực hiện xong một ca phẫu thuật khó. Cô mệt mỏi nhưng vui mừng vì đã xong việc. Cô vội vàng gọi cho Heo Im báo tin thế nhưng anh lại không bắt máy. Cô qua văn phòng tìm anh nhưng không thấy anh đâu. U Seok thấy cô ở đây thì có chút buồn. Anh hỏi Jeon Kyung rằng liệu cô có thể yêu một người xuyên không được không? Rồi một ngày anh ta cũng sẽ trở về nơi anh ta thuộc về mà thôi. Không ngờ những lời này lại khiến Jeon Kyung rơi vào suy tư. Càng bất ngờ hơn khi Heo Im đã chọn từ bỏ mọi thứ. Anh để lại thư từ chức cùng toàn bộ những gì anh kiếm được từ đám nhà giàu. Sau đó anh quay trở về bộ dạng ngày trước, tìm tới phòng khám của ông chú Trầm Hương. Lại một lần nữa anh bắt ông chú trả tiền taxi. Heo Im ngờ nghệch đã trở lại. Anh vẫn miệt mài ngồi mài kim mỗi sáng như trước. Thế nhưng trong lòng Jeon Kyung vẫn chưa thôi lo sợ một ngày anh sẽ rời xa mình. Dù vậy trước mặt anh cô vẫn tỏ ra vui vẻ. Cả hai hôn chào nhau tạm biệt trong lén lút. Hai người cứ như đôi chim di khiến nhân viên phòng khám phải hoài nghi. Hôm nay phòng khám lại đón những vị khách lớn tuổi. Gặp lại mọi người, Heo Im vô cùng thích thú. Anh giúp các bà cụ chữa trị vết thương, sau đó niềm nở tiễn họ về. Đang vui là thế thì kẻ không muốn gặp lại xuất hiện. Ông viện trưởng tới tìm anh bắt anh trở lại nhưng Heo Im từ chối phú quý ông ta trao. Điều này khiến ông viện trưởng tức giận. Ông ta đe dọa sẽ cho anh biết thế nào là lễ hội nhưng Heo Im chẳng quan tâm. Bên này Jeon Kyung đang vô cùng áp lực. Chuyện là hôm trước cô thực hiện một ca phẫu thuật khó mà tới nay bệnh nhân vẫn chưa tỉnh lại. Việc này khiến cấp trên khiển trách cô. Thế nhưng Jeon Kyung vẫn không ngừng hy vọng. Cô liền ngồi lại bên cạnh người bệnh nói cho ông lão nghe về hành trình cô xuyên không thế nào. Jeon Kyung kể những điều đó với hy vọng ông chú sẽ tỉnh lại với vợ con. Ấy thế mà như thể có phép màu. Bệnh nhân thực sự đã tỉnh lại, đánh dấu tài năng vượt trội của Jeon Kyung. Nhận được tin cô liền nhanh chóng tan làm để báo tin cho Heo Im. Cô còn mua cho anh một chiếc điện thoại mới. Nhưng về tới nhà cô lại không thấy hình bóng của anh đâu. Jeon Kyung hối hả đi tìm anh khắp nơi, cuối cùng cũng thấy anh ở ngoài vườn. Nhưng vừa rồi thực sự khiến cô rất sợ. Trông thấy Jeon Kyung, Heo Im lập tức chạy tới. Anh vội tới mức vấp chân suýt ngã nhưng Jeon Kyung đã lấy thân mình đỡ lấy anh. Cô trách Heo Im không cẩn thận. Nhỡ đâu có chuyện gì xảy ra khiến anh biến mất thì sao?
Heo Im thấy được nỗi lo sợ trong mắt Jeon Kyung. Anh liền ôm lấy cô mà hứa rằng sẽ không bỏ rơi cô. Tối đến Heo Im lại trằn trọc không ngủ được. Thân thể ở ngoài này nhưng tâm trí lại để trong phòng Jeon Kyung. Tâm tư tương thông, Jeon Kyung cũng ôm gối ra ngủ cùng anh. Đúng là những người yêu nhau thường chẳng biết sợ là gì. Sáng ngày ra cả hai đã không ngừng phát cơm chó cho cả phòng khám xem. Ngày hôm nay phòng khám đột nhiên đón hai vị khách ngoại quốc. Anh da đen này lên cơn hen suyễn không thở được. Họ lại chẳng thể tới viện vì là lao động bất hợp pháp. Dưới tình thế không thể chần chừ, Heo Im liền thực hiện ca châm cứu khó nhằn này. Anh sẽ dùng chiếc kim dài nhất đâm vào huyết quản của anh da đen. Việc này vô cùng nguy hiểm. Nó đòi hỏi sự tài năng của lang y. Nhưng việc gì khó đã có Heo Im lo. Cuối cùng anh da đen cũng khỏe lại, vội cảm ơn Heo Im rồi rít. Xong việc, Heo Im với Jeon Kyung liền lên đồ ra ngoài. Tình cờ U Seok cũng tới đây. Đã tới thì chớ anh còn đòi đi theo làm bóng đèn bằng được. U Seok không ngờ nơi mà hai người họ tới lại chính là khu ổ chuột của thành phố. Vốn là công tử nên cảnh này khiến U Seok có chút không quen. Nhưng anh cũng không phải người xấu nên vẫn quyết định đi theo Heo Im. Ở đây U Seok lại một lần nữa thấy Heo Im vận dụng y thuật tài tình của mình. Khám chữa cho các chú vô gia cư xong, Heo Im cùng Jeon Kyung đi hẹn hò. Hai người cùng đi dạo phố, cùng ăn kem, cùng ra biển vẽ trái tim hệt như những cặp yêu đương bình thường trên phố. Nhưng sau một ngày vui vẻ là thế Heo Im lại trở về trong u sầu. Trong lòng anh vẫn còn đau đáu về đất nước đang lầm than trong thời đại của mình. Ở đó cần một lang y như anh, nhưng ở đây cũng có một người rất cần anh. Anh không biết phải làm sao nữa. Sáng hôm sau, hai ông chú vô gia cư từng được Heo Im chữa trị bất ngờ tới tìm ông chú Trầm Hương. Sau khi ông chú Trầm Hương khám thì thấy ông chú An Xin chỉ bị đau dạ dày. Ông liền châm cho ông ta một kim đơn giản rồi dặn ông ta nghỉ ngơi cho khỏe. Nào ngờ tới lúc ra về, ông chú An Xin lại lăn đùng ra ngất xỉu. Lúc này Heo Im kiểm tra thì thấy trên ngực ông ấy còn nguyên một cây kim. Chưa kịp xử lý gì thì cảnh sát như đã chờ từ sẵn ập vào. Họ còng tay ông chú Trầm Hương rồi áp giải đi trước sự ngỡ ngàng và hoảng loạn của Heo Im. Ông chú An Xin được đưa tới viện trong tình trạng vô cùng nguy kịch. Jeon Kyung vừa biết chuyện của ông thì đã phải vào phòng phẫu thuật. Sau khi mở khoang ngực, cô phát hiện ông chú An Xin chỉ bị kim đâm vào nhưng lượng máu trào ra lại nhiều bất thường. Trong khi đó ở đồn cảnh sát, ông chú An Xin còn lại cứ liên tục khẳng định tội lỗi của ông chú Trầm Hương, mặc cho Heo Im một bên ra sức giải thích cho cảnh sát. Thế nhưng không ngờ cách đây 20 năm ông chú Trầm Hương cũng từng vướng phải một sự việc tương tự. Heo Im đem chuyện hỏi ông chú, nhưng ông chú lại dặn anh là đừng để ai khiến mình lay động. Chỉ cần anh còn tin vào bản thân thì anh sẽ vượt qua mọi chuyện. Ông chú Trầm Hương dường như đã đoán được kẻ đứng đằng sau chuyện này. Cảnh sát đã tìm tới viện của Jeon Kyung. Cô có tìm được lọ thuốc chống đông máu trong túi ông An Xin. Ấy vậy mà khi cảnh sát vào lấy lời khai, ông An Xin vẫn một mực khẳng định lỗi do ông chú Trầm Hương, trong khi sự thật là ông An Xin đã tự mình đâm kim vào bụng. Nhìn biểu cảm của ông ta, Heo Im liền nghi ngờ. Anh nhớ lại lời đe dọa của ông viện trưởng hôm trước. Không sai, chuyện này chính là do ông ta gây ra. Yêu cầu của ông ta là muốn Heo Im chữa trị cho một nhân vật có máu mặt. Chuyện này lão ta cũng đã từng làm cách đây 20 năm về, trước khi mà vị ngự y này xuất hiện ở đây. Ông ta cũng đã từng lợi dụng những nhân tài như thế. Heo Im không chịu khuất phục nên đã tới đồn cảnh sát ra sức chứng minh ông chú Trầm Hương vô tội. Anh trực tiếp đâm kim vào bụng mình để cảnh sát tin. Không một lang y nào có thể hãm hại người khác bằng kim châm của mình cả. Vì chưa đủ bằng chứng nên ông chú Trầm Hương được thả tự do tạm thời. Một thời gian sau, nhờ vào sự cảm hóa của ông chú Trầm Hương mà ông An Xin cảm thấy có lỗi vô cùng. Sau khi khỏi bệnh, ông liền tới sở cảnh sát khai nhận mọi chuyện. Cũng vì vậy mà ông chú Trầm Hương được minh oan. Thế nhưng cứ kéo dài chuyện này thì cũng không ổn. Heo Im vẫn quyết định làm theo lời lão viện trưởng. Việc của anh hôm nay là ám sát một người trong nhà của vị chủ tịch. Heo Im vừa trần mạch đã tìm ra bệnh lẫn cả cách chữa trị. Nhưng giờ anh phải làm các bước ngược lại để khiến người này đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng thời khắc anh giơ cây kim lên thì bàn tay lại run không ngừng. Phải rồi, anh cũng từng như thế khi châm cứu cho nhà vua. Bàn tay của một lang y không cho phép họ dùng kim để hại người. Thấy Heo Im bất tài vô dụng, người nhà vị chủ tịch lập tức đuổi anh đi. Heo Im trở về kể lại chuyện cho Jeon Kyung. Cô thở phào nhẹ nhõm khi biết tin. Cơ mà Heo Im lúc này sực nhớ tới việc anh từng hứa sẽ chữa bệnh cho một cô bé. Nhưng nhiều chuyện xảy ra như vậy khiến anh đã quên đi mất. Heo Im quyết định trở về Joseon để thực hiện lời hứa của mình. Dù rất đau khổ nhưng Jeon Kyung vẫn phải để anh đi. Cô tin vào lời hứa sẽ quay trở lại của anh. Cô quyết sẽ chờ anh trở về bằng được. Trước khi rời đi, Heo Im dặn Jeon Kyung chú ý sức khỏe của ông nội. Đúng như ra cát sự, ngay khi anh vừa đi, Jeon Kyung trở vào đã thấy ông mình bất tỉnh trên sàn. Cô liền hối hả đem ông đi cấp cứu. Tại bệnh viện, Jeon Kyung vội vàng siêu âm cho ông mình. Vừa mới tỉnh lại, ông chú Trầm Hương đã liên tục đòi xuất viện. Ông thấy bản thân sống đủ lâu rồi, không cần cố thêm làm gì nữa. Điều này khiến Jeon Kyung vô cùng tức giận. Cô ra sức thuyết phục ông của mình. Bởi ở trên đời này, người thân duy nhất của cô chỉ còn ông mà thôi. Nhờ vào câu nói đó, ông chú Trầm Hương cũng đã đồng ý chữa trị. Cùng lúc này, Heo Im đã trở về tới Joseon. Nhưng nơi đây giờ đã chẳng còn một bóng người. Anh tìm tới nhà của vị ngự y nhưng chỉ còn lại căn nhà trống vắng với những cái xác nằm la liệt. Quê hương của anh đã bị quân Nhật chiếm đóng. Mãi sau anh mới tìm được lá thư mà ông ngự y để lại.
Sau khi làm theo hướng dẫn cuối cùng anh cũng tìm được tới chỗ của ông. Bỏ qua thời gian chào hỏi nhau, Heo Im lập tức chạy vào kiểm tra tình trạng của cô bé mà anh đã hứa sẽ chữa bệnh cho cô. Nhưng lúc này Quân Nhật lại đánh hơi được mà tìm tới đây. Không nói nhiều, chúng muốn thủ tiêu cả hai vị danh y trước mắt. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông, chân cận vệ của ông Ngự Y đã tới ứng cứu. Thế nhưng kẻ thù quá đông, bọn họ vẫn không thể đánh lại đám lính Nhật kia. Ngay trong khoảnh khắc Heo Im nghĩ bản thân sẽ phải đi chầu Diêm Vương, một mũi tên bỗng từ đâu lao tới thẳng tay đưa đám lính Nhật đi chầu trời. Ai mà có ngờ tên Jano năm nào nay đã trở thành thủ lĩnh của đội quân cứu quốc. Tình hình căng thẳng đã qua đi, Heo Im lập tức bắt tay vào việc chữa trị cho cô bé đáng thương kia. Anh cẩn thận cắm kim khắp các huyệt mạch của cô bé. Không lâu sau, sắc mặt của cô nhóc đã hồng hào trở lại. Cuối cùng Heo Im cũng đã hoàn thành lời hứa khi xưa. Thế nhưng khi Heo Im bước ra bên ngoài, đập vào mắt anh lại là khung cảnh vô cùng tang thương. Bách tính bị thương nằm la liệt khắp nơi. Chuyện này khiến anh rơi vào thế khó. Anh sẽ quay về bên Jeon Kyung hay ở lại nơi này mãi mãi? Jeon Kyung cần anh nhưng Bách Tích cũng cần anh. Ở thời hiện đại, Jeon Kyung vẫn luôn ngày đêm ngóng trông Heo Im quay về. Mỗi khi có thời gian rảnh, cô sẽ lại đếm từ 1 đến 10 với hy vọng anh sẽ quay trở về. Cuối cùng nguyện ước của Jeon Kyung cũng đã thành hiện thực. Một buổi sáng đẹp trời nọ, Jeon Kyung vừa tỉnh giấc đã thấy Heo Im đang lật đật chuẩn bị đồ ăn sáng cho mình. Thế nhưng trong ánh mắt anh vẫn luôn chất chứa biết bao nỗi niềm. Chỉ cần nhìn qua cũng biết Heo Im vẫn luôn nhớ mong nơi vốn thuộc về mình. Jeon Kyung biết rõ điều đó nhưng cô cũng không nỡ rời xa anh. Sau một hồi lâu đắn đo suy nghĩ, cuối cùng Jeon Kyung cũng đã có quyết định của riêng mình. Ngày hôm đó, Jeon Kyung cùng Heo Im tới tháp Nam San trải nghiệm cảm giác hẹn hò về đêm như bao cặp đôi khác. Cả hai cùng nhau khắc ghi nguyện ước của mình lên cây cầu tình yêu. Sau một buổi tối hẹn hò lãng mạn, Jeon Kyung nói ra quyết định của mình. Jeon Kyung cảm ơn Heo Im đã xuất hiện trong cuộc đời cô. Nhưng giờ đây đã đến lúc để cô nói lời chia tay để anh quay về nơi anh vốn thuộc về. Lúc này những người dân lầm than ở Joseon cần hơn cô rất nhiều. Ngày hôm sau, Heo Im quần áo chỉnh tề, tóc tai vuốt vuốt các thứ để cùng mọi người trong phòng khám chụp ảnh lưu niệm. Ngay trong ngày hôm đó, anh cũng tới tìm U Seok. Heo Im nhờ U Seok chăm sóc Jeon Kyung trong thời gian anh không có ở nơi này. Cuối cùng ngày không ai mong đợi nhất cũng đã đến. Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý sẵn sàng nhưng Jeon Kyung vẫn cảm thấy mất mát. Lúc này nước mắt cô đã đủ để lấp đầy đập thủy điện Hòa Bình. Nhìn người con gái mình yêu đau khổ như vậy, Heo Im cũng không nỡ rời xa. Nhưng Joseon cần anh, người dân cần anh. Cuối cùng trong giây phút chia xa, Jeon Kyung vẫn cố nén nước mắt tiễn Heo Im quay về. Cô tận mắt nhìn anh tự dùng kim đâm thẳng vào trái tim mình. Cả hai ôm nhau một cái ôm cuối cùng. Cứ như vậy Heo Im biến mất như chưa từng tồn tại ngay trước mắt Jeon Kyung. Nước mắt Jeon Kyung đã rơi. Trở về Joseon, trái tim của Heo Im cũng đau đớn dữ dội. Anh biết đây là lần cuối anh có thể xuyên không. Anh biết anh đã phải rời xa người con gái anh yêu mãi mãi. Lúc này khắp Joseon đều là cảnh tang tóc do chiến tranh gây ra. Suốt những năm tháng đó, Heo Im làm việc bạt mạng ở nơi chiến trường. Anh dùng hết sức bình sinh để cứu những người lính bị thương. Anh đã cứu biết bao người dân bị quân Nhật sát hại. Nhưng cũng có rất nhiều người không may mắn, dù đã được chữa trị nhưng vẫn phải ra đi. Không biết Heo Im đã phải chứng kiến biết bao kiếp người chấm dứt. Thời gian thấm thoát thoi đưa. Giờ đây tóc Heo Im cũng đã dài, râu cũng đã mọc lại. Xuân qua hạ tới thu tàn chờ đông. 4 mùa cứ như vậy trôi qua. Heo Im vẫn cứ là miệt mài với công việc cứu người của mình. Lúc nào anh cũng mong nhớ Jeon Kyung ở nơi xa xôi. Ở thời hiện đại, Jeon Kyung cũng vẫn tiếp tục với công việc của mình. Cô cũng đã học được cách bình tĩnh tiễn đưa những bệnh nhân xấu số rời xa nhân thế. Những câu hỏi về Heo Im cũng luôn luẩn quẩn quanh tâm trí cô. Chẳng biết đã trôi qua bao lâu. Giờ đây Jeon Kyung đã là một tiến sĩ. Tình cảm của cô và U Seok vẫn tốt như ngày nào. Nhưng hai người chỉ có thể dừng lại ở mức tình bạn chứ không thể tiến xa hơn. Tại Joseon, hòa bình đã được lập lại. Chiến tranh kết thúc, Heo Im lại quay về với công việc bốc thuốc cứu người của mình. Nhờ vào tài năng hơn người, một lần nữa Heo Im lại được nhà vua triệu tập. Trong thâm tâm Heo Im thật sự không muốn chữa trị cho vị hôn quân này. Khi chiến tranh nổ ra, khi bách tính rơi vào cảnh lầm than, hắn ta khăn gói quả mướp bỏ trốn. Vậy mà giờ đây khi hòa bình lập lại, hắn lại quay về làm vua như chưa từng có cuộc chia ly. Mặc dù trong lòng hận không thể tiễn vị vua khốn nạn này đi chầu Diêm Vương ngay và luôn. Thế nhưng tư cách của một lang y không cho anh làm điều đó. Cuối cùng Heo Im vẫn phải chữa trị cho nhà vua. Lần này Heo Im đã không còn run tay khi động vào long thể như vàng của tên hôn quân. Nhà vua đã khỏi bệnh, Heo Im được bổ nhiệm làm ngự y thân cận của hoàng gia, vị trí mà khi xưa anh khao khát có được. Lúc này ông ngự y bỗng gọi anh tới hỏi chuyện. Liệu những gì vừa được ban thưởng có thật sự là cái mà Heo Im mong muốn? Câu hỏi của ông khiến Heo Im lập tức rơi vào trầm tư. Quay về thế giới hiện tại, bất ngờ chưa bà già. Giờ đây ông viện trưởng đã mất hết tất cả. Khi chỉ còn lại hai bàn tay trắng, ông quay về bầu bạn bên ông chú Trầm Hương. Sau những ngày làm việc mệt mỏi tại bệnh viện, Jeon Kyung lại tới vùng ngoại ô làm thiện nguyện. Ngày hôm đó, Jeon Kyung nghe mọi người xôn xao bàn tán về một người đàn ông mặc đồ cổ trang kỳ lạ xuất hiện trên phố. Mặc dù không dám tin nhưng Jeon Kyung vẫn mang theo hy vọng. Khi Jeon Kyung chạy về phía đó, cô đã gặp lại người cô ngày nhớ đêm mong. Heo Im đã quay về với cô như đã hứa. Nhìn những vết sẹo hằn trên tay Heo Im, Jeon Kyung biết bao năm qua anh đã phải chịu biết bao vất vả. Thế nhưng giờ không phải là lúc để hai ta nói chuyện này.
Thời gian tâm sự còn nhiều, bởi từ nay về sau Heo Im sẽ ở bên Jeon Kyung mãi mãi. Chuyện tình vượt thời gian của cả hai cũng đã khép lại bộ phim Lang Y lừng danh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chúng mình. Nếu yêu thích thì hãy để lại một like cũng như subscribe để ủng hộ tinh thần chúng mình ra nhiều bộ phim hay hơn nữa nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.